tại sao dự án The Opera Thủ Thiêm lại có giá mắc dữ vậy em? Yếu tố nào mà khiến cho cái giá trị của The Opera vượt trội hơn hẳn như vậy? Xin chào mọi người, em là Xuân Hy Em là Cao Trung Nghĩa. và chúng em đến từ công ty Huỳnh Hiếu Lan. Và ngày hôm nay chúng em sẽ chia sẻ về một vài câu hỏi cũng như là thắc mắc của khách hàng được đề cập nhiều nhất trong quá trình tụi em tư vấn cho khách hàng về căn hộ The Opera thuộc khu căn hộ The Metropole Thủ Thiêm. Câu hỏi mà chị nhận được nhiều người hỏi nhất đó là tại sao dự án The Opera Thủ Thiêm lại có giá mắc dữ vậy em? Dạ, đối với em thì mắc á chị Xuân Hy, tại vì em chưa đủ tiền mua. Nhưng mà đối với một số khách hàng mà đã giao dịch rồi á, thì họ cảm thấy là mức giá này hoàn toàn hợp lý và họ có thể sẵn sàng chi trả một số tiền lớn để họ sở hữu một căn hộ ở đây. Dạ. Nhưng mà xét về một cách tổng thể á, và nhiều khía cạnh thì em nghĩ là giá đi Opera Thủ Thiêm là hoàn toàn hợp lý và có cơ sở. Em có thể chia sẻ cụ thể hơn không? Dạ, trước tiên á, thì mình phải phân biệt rõ là dự án The Opera Thủ Thiêm là một dự án không nằm ở phân khúc căn hộ phổ thông, mà nó là nằm ở phân khúc căn hộ cao cấp. Cho nên là mình phải so sánh với các căn hộ khác có cùng tiêu chuẩn tương đương. Và giá của dự án The Opera Thủ Thiêm vẫn có thể chấp nhận được và vẫn có thể nằm ở một cái mức giá hợp lý nếu mà những khách hàng và quý anh chị sẵn sàng chi trả cho một sản phẩm thực sự chất lượng. Vậy thì cái yếu tố nào mà khiến cho cái giá trị của The Opera vượt trội hơn hẳn như vậy? Đầu tiên là xét về vị trí, và em nghĩ là dự án nào mình cũng quan tâm cái vị trí là cái đầu tiên. Không chỉ là những dự án ở khu vực Thủ Thiêm đâu, mà những cái dự án ở khu vực vùng ven hay là những cái khu vực tỉnh á, thì người ta cũng phải xét đến cái vị trí là cái yếu tố đầu tiên. Mà vị trí của The Opera Thủ Thiêm là một vị trí nằm ngay lõi khu đô thị mới Thủ Thiêm, có vị trí chiến lược và vị trí vô cùng tốt khi mà kết nối với quận 1 chỉ trong vòng 1 phút qua cây cầu Ba Son thôi. Đó là về vị trí. Còn cái thứ hai là về tầm view của dự án The Opera Thủ Thiêm. Mình nhìn được bao quát sông Sài Gòn nè, quận 1 nè và các tòa nhà biểu tượng của thành phố Hồ Chí Minh ở một cái cự ly cực kỳ ngắn, một cái khoảng cách cực kỳ ngắn. Và em nghĩ là trong tương lai thì không có một cái dự án nào mà nó sở hữu được một cái tầm view giống như The Opera Thủ Thiêm. Cái đó là một cái điểm đắt giá thứ hai của dự án này. Quý anh chị khách hàng mà họ đã trải nghiệm thực tế ở dự án này rồi á, thì họ mới cảm nhận được hết được một cái vị trí tốt, một cái tầm view đỉnh của dự án The Opera Thủ Thiêm. Mà khi mà họ lên căn hộ á chị, chỉ ngồi ở sofa thôi, họ có thể nhìn hết tất cả những cái gì ở bên ngoài. Ví dụ như là họ nhìn được sông Sài Gòn nè, họ nhìn được những chiếc tàu chạy qua chạy lại nè, họ nhìn được quận 1, họ nhìn được các tòa nhà biểu tượng từ sáng đến chiều và cho đến thành phố lên đèn luôn. Đó là một cái bức tranh sống động mà không phải dự án nào cũng có. Đó là điều khẳng định của em đối với chị. Nhưng mà nếu như mà em nói về vị trí Dạ, cũng như là cái tầm view như vậy thì có căn hộ The Galleria thì dạ, nó cũng có vị trí và tầm view giống như The Opera. dạ, Tuy nhiên là giá của The Opera nó cao vượt trội hơn hẳn so với giá của The Galleria. dạ. Ừ. Cái điều này thì em cũng định nói với chị. Ngoài những cái giá trị về vị trí, về cái tầm view, thì cái yếu tố được xét đến tiếp theo là về cái phong cách thiết kế của cái dự án. Opera Thủ Thiêm á, thì nó sẽ thiết kế theo cái phong cách riêng, một cái ngôn ngữ thiết kế riêng. Có nghĩa là nó lấy cảm hứng từ những cái phím đàn piano, cho nên là nó có cái sự nổi bật khi mà thu hút được cái ánh nhìn của mọi người khi mà đi qua khu vực Thủ Thiêm này, Ừ. hoặc là họ bên quận 1, quận 4 họ nhìn thì họ cũng thấy Opera là cái đầu tiên. Đó cũng là một cái điểm đắt giá. Chủ đầu tư rất là tinh tế khi mà họ trang bị kính từ sàn cho đến trần, không chỉ những căn 3 phòng ngủ hay là 4 phòng ngủ hay là penthouse, duplex, nhưng mà căn 2 phòng ngủ, 1 phòng ngủ thì họ cũng trang bị full kính để tối đa hóa cái tầm view. Đó là một cái điểm đắt giá của dự án The Opera Thủ Thiêm. Cái đó là bên ngoài nha. Còn về bên trong thì chủ đầu tư bàn giao cho căn hộ các thiết bị cao cấp đến từ châu Âu và bố trí một cái layout rất là hợp lý, từ phòng ngủ master, phòng ngủ phụ, phòng khách, ban công, đều rất là hợp lý và tạo cho một cái cảm giác là khi mình bước về nhà mình muốn ở nhà, mình muốn ở nhà. Cái thứ ba là thì cũng là một cái cách thiết kế rất là thông minh khi mà 100% căn hộ ở đây đều view sông và các tòa nhà biểu tượng. Một mặt thì view về Landmark 81, một mặt thì view về quận 1. Nhưng mà những cái căn bên trong nha, những cái căn bên trong gì
thì họ vẫn nhìn được quận 1 và cầu Ba Son và xong luôn, chứ không phải là nó bị trắng view hay như thế nào. Đó. Cái yếu tố tiếp theo á, là về phần tiện ích. Hệ thống tiện ích liền mạch từ hồ bơi nè, từ phòng gym nè, phòng trẻ em, phòng golf, phòng sinh hoạt cộng đồng, nó liền mạch với nhau. Hồ bơi The Opera Thủ Thiêm á, là một trong những hồ bơi đẹp nhất ở thành phố Hồ Chí Minh đến thời điểm hiện tại. Khi mà chị vừa bơi á, thì chị có thể ngắm được nhìn thành phố chuyển động nó như thế nào luôn. Nhìn phía bên này là cầu Ba Son, phía bên kia là quận 1, ở giữa là sông Sài Gòn, cực kỳ đẹp mà không phải chỗ nào cũng có. Đặc biệt là vào các dịp lễ lớn hoặc các sự kiện nổi bật của thành phố á, thì mọi người có thể đứng ở ban công nhà mình và mọi người có thể đứng ở hồ bơi, mọi người có thể ngắm pháo hoa, ngắm những cái sự kiện nổi bật của thành phố. Giống như đợt vừa rồi là kỷ niệm lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, mọi người đứng ở hồ bơi và mọi người đứng ở ban công nhà mình thì thấy pháo hoa bắn rất là đẹp. Nhưng mà còn một điểm đặc biệt nữa là cái tiềm năng tăng giá của vị trí này và khu vực này. Với mục tiêu là đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành một trung tâm kinh tế và tài chính lớn của khu vực Đông Nam Á và thế giới, mà trọng tâm là bán đảo Thủ Thiêm. Hài hòa về cả văn hóa nè, về cả kiến trúc nè, về cả mua sắm luôn. Phải kể đến một số cái công trình biểu tượng ở Thủ Thiêm ở trong tương lai, giống như là nhà hát vũ kịch thành phố, mà từ vị trí Opera Thủ Thiêm cách với nhà hát vũ kịch thành phố chỉ có vài bước chân thôi. Khi mà hoàn thành á, thì nó sẽ so sánh với một cái nhà hát cực kỳ nổi tiếng, đó là nhà hát Con Sò ở thành phố Sydney, Úc. Đó, cho nên là với cái vị trí này và với cái nhà hát vũ kịch thành phố thì em nghĩ là sau này nó sẽ là một cái điểm check-in mới của thành phố, sẽ thu hút được nhiều khách du lịch và sẽ thu hút được nhiều khách hàng. Người ta sẽ biết đến cái vị trí này, một cái địa điểm này, và ở vị trí này, địa điểm này có một dự án The Opera Thủ Thiêm cực kỳ nổi bật luôn, trung tâm Thủ Thiêm. Đó cũng là một trong những cái tiềm năng tăng giá của Opera Thủ Thiêm. Ngoài những cái yếu tố mà như em đã nói, thì còn cái yếu tố nào khác để mà khiến cái gia tăng giá trị của The Opera Thủ Thiêm không? Dạ, chắc chắn là có rồi chị. Tại vì The Opera Thủ Thiêm là được bàn giao vào tháng 3 năm 2024. Nhưng mà tháng 3 năm 2025 thì chủ đầu tư đã thông báo nộp hồ sơ làm sổ. Thì em nghĩ đây là một cái lý do, một cái yếu tố vô cùng quan trọng để cho khách hàng sẵn sàng chi trả một số tiền lớn để người ta sở hữu được một cái căn hộ này. Vì cái sự pháp lý nó rõ ràng, nó rành mạch. Vậy thì The Opera có thật sự là mắc, hay là khách hàng đang tiếp cận được với một cái sản phẩm mà xứng đáng với giá trị đầu tư? Em khẳng định với chị luôn là khách hàng được tiếp cận với cái sản phẩm xứng đáng với cái giá trị đầu tư và xứng đáng với cái số tiền mà họ bỏ ra. Vì đó là một sản phẩm dành cho những khách hàng có tầm nhìn dài hạn. Và đây không chỉ là một cái không gian sống, một không gian ở bình thường, mà còn là một nơi cất giữ tài sản, một nơi mà đầu tư có giá trị về lâu về dài và bền vững. Và em nghĩ là thị trường sẽ luôn luôn trả giá cao hơn cho những gì độc bản và duy nhất, mà dự án The Opera Thủ Thiêm đáp ứng được điều đó. Cảm ơn Cao Trung Nghĩa vì cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Nếu quý anh chị có những thắc mắc, xin hãy comment ở phía bên dưới của video này. Chúng em sẽ giải đáp một cách nhanh nhất có thể. Podcast ngày hôm nay đến đây đã kết thúc. Xin hẹn gặp lại ở những podcast lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại.